Này thiện hiện trong thắng nghĩa đế, bậc cực hỷ không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, bậc ly cấu bậc phát quang bậc diệm tuệ bậc cực nan thắng bậc hiện tiền bậc viễn hành bậc bất động bậc thiện tuệ bậc pháp vân, cũng không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, vì tất cánh không vô tế không. Này thiện hiện trong thắng nghĩa đế, năm loại mắt không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, sáu phép thần thông cũng không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, vì tất cánh không vô tế không. Này thiện hiện trong thắng nghĩa đế, 10 lực Phật không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, 4 điều không sợ, 4 sự hiểu biết thông suốt, 18 pháp Phật bất cộng, cũng không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, vì tất cánh không vô tế không. Này thiện hiện trong thắng nghĩa đế, đại từ không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, đại bi đại hỷ đại xả cũng không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, vì tất cánh không vô tế không. Này thiện hiện trong thắng nghĩa đế, pháp không quên mất không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, tánh luôn luôn xả cũng không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, vì tất cánh không vô tế không. Này thiện hiện trong thắng nghĩa đế, trí nhất thiết không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, trí đạo tướng trí nhất thiết tướng cũng không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, vì tất cánh không vô tế không. Này thiện hiện trong thắng nghĩa đế, 32 tướng đại sĩ không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, 80 vẻ đẹp phụ thuộc cũng không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, vì tất cánh không vô tế không. Này thiện hiện trong thắng nghĩa đế, quả dự lưu không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, quả nhất lai bất hoàn a la hán, quả vị độc giác cũng không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, vì tất cánh không vô tế không. Này thiện hiện trong thắng nghĩa đế, tất cả hạnh đại Bồ Tát không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, quả vị giác ngộ cao tột của chư Phật cũng không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, vì tất cánh không vô tế không. Này thiện hiện trong thắng nghĩa đế, pháp thế gian không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, pháp xuất thế gian cũng không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, vì tất cánh không vô tế không. Này thiện hiện trong thắng nghĩa đế, pháp hữu lậu không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, pháp vô lậu cũng không sanh không diệt không nhiễm không tịnh, vì tất cánh không vô tế không.